Khi cất cánh hay hạ cánh tại một vùng đất mới, tại một sân bay mới, tại một đất nước mới, đều cho chúng ta một cảm giác thật tuyệt vời. Vì đó là sự mới lạ, sự khám phá, sự trải nghiệm. Mỗi lần bay lên không trung, chúng ta cảm giác như được tự do, cảm giác như hòa mình với thiên nhiên, cảm giác như mình được sống với những đam mê, giấc mơ của mình. Cảm giác nhìn mọi vật thật nhỏ bé, nhìn một vùng đất mới thật nhỏ bé, nhìn những con đường, những xe cộ, những con người qua lại. Chúng ta thấy tất cả thu vào trong tầm mắt. Khi được bay lên không trung, chúng ta cảm ơn sự văn minh, cảm ơn nhân loại, cảm ơn tiến trình phát triển của lịch sử. Khi hạ cánh xuống một vùng đất mới, chúng ta cảm thấy sự an toàn. Chúng ta biết ơn sự may mắn vì chúng ta đã được bay nhảy và được an toàn. Thực sự cuộc sống thật tươi đẹp khi chúng ta được bay trên không và hạ cánh an toàn xuống một vùng đất mới. Sân bay Pleiku hay cảng hàng không Pleiku là một sân bay nội địa tọa lạc tại đường 17 tháng 3, phường Thống Nhất, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai. Cách trung tâm thành phố Pleiku khoảng 3 km về phía Tây Nam. Sân bay này do Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam quản lý. Trong thời kỳ chiến tranh Việt Nam, đây là một căn cứ không quân của không lực Việt Nam Cộng hòa và không lực Hoa Kỳ. Sân bay có đường băng dài 1.817m và đã được kéo dài lên 2.400m. Hoàn thành vào tháng 9 năm 2015 và hiện có thể tiếp nhận những máy bay tầm trung như Airbus A321. Nhà ga đã được mở rộng và đến thời điểm tháng 9 năm 2015 có công suất phục vụ 1 triệu lượt khách mỗi năm. Năm 2013, lượng hành khách qua sân bay là 319.000 lượt khách. Năm 2014 dự kiến đạt 329.600 lượt khách. Sân bay được xây dựng từ những năm 1960, sử dụng phục vụ mục đích quân sự. Ngày 18 tháng 3 năm 1975, Pleiku được giải phóng. Sân bay Pleiku là căn cứ của Không quân Việt Nam. Tháng 5 năm 1977, Tổng cục Hàng không dân dụng tổ chức mạng lưới đường bay Tân Sơn Nhất, Pleiku, Gia Lai, Gia Lâm, Đà Nẵng, Pleiku, Gia Lâm. Về nhà ga hành khách, tổng diện tích là 3.174 m², gồm 2 tầng, 2 cửa ra máy bay, đáp ứng 300 hành khách vào giờ cao điểm, có khả năng phục vụ 600.000 lượt khách một năm. Nhà ga được trang bị đầy đủ hệ thống kỹ thuật hàng không chuyên dụng hiện đại, tiên tiến với nhiều tiện ích phục vụ hành khách như 10 quầy làm thủ tục hàng không, 22 màn hình hiển thị thông tin chuyến bay, hệ thống cổng từ, máy dò kim loại, máy soi chiếu kiểm tra an ninh, máy soi chiếu kiểm tra hành lý, hệ thống camera giám sát, hệ thống thiết bị wifi, hệ thống biển báo, biển chỉ dẫn thoát hiểm, hệ thống báo cháy, phòng cháy chữa cháy tự động, hệ thống chống sét cung cấp đầy đủ xe đẩy hành lý và xe dành cho người khuyết tật, vân vân.